Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Stay As You Are là một bộ phim chính kịch khiêu dâm năm 1978 do Alberto Lattuada đạo diễn. Bộ phim là sản phẩm của sự hợp tác giữa hai nền điện ảnh Ý và Tây Ban Nha với sự tham gia của các diễn viên Nastasia Kinski, Marcello Mastroianni, Barbara De Rossi và Ania Pieroni. Bộ phim kể về câu chuyện tình yêu lãng mạn giữa một cô gái trẻ hoạt bát và một kiến trúc sư trung niên không hạnh phúc trong cuộc hôn nhân của mình. Trong khi đến Florence công tác, kiến trúc sư Giulio Mareno đã gặp Francesca, một nữ sinh viên đại học quyến rũ và nhạy cảm, trong một khu vườn cộng đồng vào một buổi sáng. Anh ta nhanh chóng bị thu hút bởi vẻ đẹp của cô và cho cô đi nhờ xe. Trên đường đi, cô tiết lộ cô là con gái nuôi của một nhà nông học tên là Bartolo, người đã chăm sóc cô kể từ cái chết của mẹ cô Flora. Trong khi đó, Giulio cũng có một cuộc hôn nhân không hạnh phúc với một người vợ hay cãi vã, lạnh lùng và đanh đá, thường cảm thấy bị chồng bỏ rơi. Thêm vào đó, anh ta đang bị phân tâm bởi tiết lộ rằng con gái chưa kết hôn của anh ta là Alexandra, trạc tuổi với Francesca, đang mang thai. Điều này làm Giulio cảm thấy vô cùng bối rối và mệt mỏi, và khả năng có thể thử sức với Francesca hấp dẫn khiến anh ta phấn khích. Nhưng khi mối tình của họ dần nảy nở, một người bạn của Giulio nhìn thấy Francesca trong một nhà hàng và ám chỉ rằng cô ấy có thể là con gái của Giulio. Đó là một khả năng vì Giulio đã hẹn hò với Flora vào năm trước khi Francesca được sinh ra. Bị sốc trước ý tưởng này, Giulio cố gắng làm dịu mối quan hệ của mình với Francesca và tránh mặt cô bằng mọi cách. Giulio đấu tranh để đào sâu bí ẩn về quan hệ cha con được cho là của anh ta với Francesca, và cuối cùng giải thích cho cô ấy lý do đằng sau hành vi miễn cưỡng của anh ta. Tuy nhiên, cô thẳng thừng bác bỏ lời bóng gió và nói rằng cô coi Bartolo như người cha thực sự duy nhất của mình. Sau đó, cô đi cùng với Giulio trong một kỳ nghỉ độc đáo ở Madrid, nơi Alexandra đã đến để thu xếp mọi thứ với người yêu của cô. Khi trở về Florence, Giulio phải quay trở lại Rome để giải quyết công việc kinh doanh của mình. Nhưng đêm đó, họ đến rạp chiếu phim và đã xem bộ phim Vampire cùng nhau, và Giulio đã ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy, anh không thấy Francesca đâu nữa, nhưng điều này có lẽ là kết thúc hợp lý cho mối tình của họ. Đối với tôi, đây là một trong những bộ phim về câu chuyện tình yêu ấn tượng. Một người đàn ông trung niên bị thu hút bởi một cô gái trẻ tuổi. Đó là điều tất nhiên, nhưng ở chiều ngược lại, cô gái cũng bị hấp dẫn bởi người đàn ông lớn tuổi hơn mình rất nhiều, thậm chí còn tán tỉnh và ve vãn anh ta, mặc cho đó có thể là bố của cô ấy. Đây là một chủ đề có vẻ hấp dẫn và giật gân, nhưng đạo diễn Alberto Lattuada đã xử lý khéo léo để giảm bớt tính chất khiêu dâm của bộ phim. Thay vào đó, bộ phim khám phá các chi tiết của một cuộc hôn nhân đang trên đà đổ vỡ và một mối tình chớm nở một cách lấp lửng và có chủ ý. Như tôi đã nói, tôi thực sự khâm phục các nhà đạo diễn phương Tây khi họ đã rất thẳng thắn và không hề ngại ngùng khi đề cập đến những chủ đề nhạy cảm như vậy và đưa nó vào phim ảnh từ rất sớm. Bộ phim này đã nhận được những đánh giá tích cực, đặc biệt là cho diễn xuất của Nastasia Kinski. Cô ấy thực sự quá đẹp và gợi cảm. Hầu hết mọi người thời đó và bây giờ có thể sẽ xem bộ phim này vì những cảnh khỏa thân phong phú của Kinski. Tuy nhiên, Kinski khi đấy còn quá trẻ, nên những cảnh khỏa thân của cô đã tạo ra nhiều tranh cãi. Cô ấy ăn vận khá kín đáo trong suốt nửa đầu của bộ phim, nhưng nửa sau đó tràn ngập những cảnh quay nóng bỏng của cô. Đây là bộ phim thứ 5 của Kinski tại thời điểm này. Màn trình diễn tự nhiên và tuyệt vời của cô ấy khiến cho mọi thứ trở nên dễ dàng. Nhân vật Francesca mà cô thể hiện hoàn toàn thuyết phục. Một cô gái bị kích thích bởi những người đàn ông trưởng thành, khôn ngoan, và điều quan trọng là anh ta đủ lớn để có thể làm cha cô ấy. Có lẽ sự tinh nghịch và hoang dại đó của cô đến từ người bạn cùng phòng Cecilia, do Ania Pieroni thủ vai, một cô gái lẳng lơ và lăng nhăng nhưng cũng rất xinh đẹp, người đã có những màn chọc ghẹo và khiêu khích Giulio khiến Francesca giận dỗi. Cuối cùng là màn trình diễn xuất sắc của Marcello Mastroianni trong vai Giulio, một người đàn ông trưởng thành và vững vàng, bỗng tỏ ra ngốc nghếch trước vẻ đẹp của một cô gái trẻ. Diễn xuất chân thực của Marcello cũng cho chúng ta thấy một cuộc khủng hoảng tuổi trung niên mà rất nhiều người đàn ông trung niên phải đối mặt. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.